Chào bạn, rất vui được gặp bạn trong video hội viên. Có một ý kiến cho rằng sứ mệnh của phương Tây là vì có kế thừa di sản của văn minh Hy Lạp và La Mã. Theo mình, ý kiến này rất đúng. Thật ra đa số ý thức hệ và nguyên lý chế độ trong ngày hôm nay đều có thể truy ngược đến triết học của văn minh Hy Lạp và La Mã, đặc biệt là hai kinh điển, Chính trị luận của Aristotle và Công hòa của Plato. Hai kinh điển này là cuốn sách nhất định phải đọc cho nghề tinh hoa của phương Tây. Có thể nói rằng không đọc hai cuốn sách này thì không thể hiểu biết các nguyên lý chính trị hiện đại. Trong đó, chúng ta có thể tìm thấy nguyên lý về sự thao tác ý thức hệ, sự thao tác thần thoại chính trị trong sách Công hòa của Plato. Và mình sẽ dựa trên đó để giải thích kiểu lúng túng của ý thức hệ của Trung Quốc bây giờ. Ok, hình thức của sách Công hòa là đối thoại giữa Plato và Socrates. Socrates là thầy giáo của Plato. Hai nhân vật này từ chủ đề về tình nhớ của công lý, bàn đến linh hồn của một thành bang, bàn đến ba tầng lớp trong nhân loại, bàn đến sự khác biệt giữa chân lý và hiện thực, và bàn đến 5 loại thống trị. Mấy bạn chú ý, nội dung của sách Công hòa của Plato rất phức tạp. Mục đích của mình là tận dụng mấy khái niệm của nó để giải thích kiểu lúng túng của ý thức hệ của Trung Quốc bây giờ, không phải là giải thích bản thân nội dung của sách Công hòa. Đó là công việc của giáo viên ở trường đại học và mình chỉ là một YouTuber thôi. Ok, những khái niệm mà mình sẽ nhắc đến là lấy từ phần 3 tầng lớp trong nhân loại. Đầu tiên, theo Plato, trí tuệ của nhân loại là không bình đẳng. Có 3 tầng lớp: người bình thường, người trung lưu và người đỉnh cao. Mấy bạn chú ý, đó là tầng lớp của trí tuệ, không phải là tầng lớp của kinh tế. Trong hiện thực, luôn luôn có tình huống là người có trí tuệ đỉnh cao nhưng rất nhẹ, hay là người có trí tuệ bình thường nhưng rất giàu có. Và trong triết học của Plato, trí tuệ của công nghệ là đặc biệt chỉ năng lực triết học của công nghệ. Đó có một phần là liên quan đến năng lực bẩm sinh, nhưng cũng có một phần là phải trải qua một số huấn luyện mới có thể phát triển ra. Nói cụ thể hơn, trí tuệ mà Plato chủ trương là năng lực triết học là chỉ năng lực mà có thể nhìn thấy bản chất ở đằng sau hiện thực. Theo cách ví dụ của Plato, người mà chỉ có thể nhìn thấy hiện thực giống với người mà chỉ có thể nhìn thấy bóng tối. Công nghệ mà có thể nhìn thấy bản chất giống với người mà có thể nhìn thấy nguồn gốc của ánh sáng. Và người bình thường là chỉ những người chỉ có thể nhìn thấy hiện thực mà không thể nhìn thấy bản chất. Người trung lưu là có thể nhìn thấy bản chất nhưng không biết có thể tận dụng bản chất như thế nào. Người đỉnh cao không chỉ là có thể nhìn thấy bản chất, cũng có biết có thể tận dụng bản chất như thế nào. Và trong triết học của Plato, một xã hội lý luận, một quốc gia lý luận có ý là 3 tầng lớp công nghệ đều đang làm công việc mà phù hợp với trình độ trí tuệ của mình riêng. Đối với người bình thường, họ không thể nhìn thấy bản chất. Trong đa số trường hợp, họ sẽ không hỏi tại sao quy tắc này là đúng, tại sao quy tắc này là sai. Họ sẽ không hỏi tại sao. Đối với họ, đó phải suy nghĩ quá nhiều, đau đầu lắm. Họ không muốn tìm hiểu sâu hơn, cũng không có điều kiện tìm hiểu sâu hơn. Khi họ nhìn thấy một hiện thực, ví dụ phép màu kinh tế của Trung Quốc bây giờ, họ chỉ có thể nhìn thấy thu nhập của người Trung Quốc có tăng lên bao nhiêu, GDP của Trung Quốc có tăng lên bao nhiêu, và họ chỉ có thể suy nghĩ theo những con số tăng lên đó. Họ sẽ nghĩ rằng, năm nay GDP của Trung Quốc có tăng lên 8%, thế năm sau cũng sẽ tăng lên 8%, ít nhất là 6%, năm sau tiếp theo cũng là 8%, ít nhất là 6%, thế 20 năm nữa, Trung Quốc sẽ trở thành quốc gia giàu có nhất trên thế giới. Đối với họ, hình như sự phát triển kinh tế là một trò chơi công số, tại vì họ không thể nhìn thấy bản chất ở đằng sau hiện thực, tức là nguyên nhân chân chính ở đằng sau phép màu kinh tế Trung Quốc, tức là nền kinh tế thâm dụng lao động. Kinh tế kiểu này yêu cầu dân số cứ tăng lên, hay ít nhất là dân số có thể duy trì được mới có thể tiếp tục. Cho nên đến khi dân số giảm xuống thì phép màu kinh tế Trung Quốc cũng sẽ kết thúc. Không có đạo lý là con số tăng lên của GDP có thể là 8% vào mỗi năm. Ok, trong triết học Plato, người bình thường chỉ có thể nhìn thấy hiện thực. Đối với họ, công việc phù hợp là những công việc chỉ có chức năng sản xuất thôi, ví dụ nông dân, công nhân, người làm thương mại, vân vân. Nhiều thứ không liên quan đến chính trị, không liên quan đến giáo dục, truyền thống hay nghệ thuật. Họ có thể sản xuất các loại sản phẩm cho xã hội. Họ có thể chỉ ra các loại hiện tượng cho người ta, ví dụ các loại thông tin về kinh tế cho người ta. Nhưng họ không đủ điều kiện nói với nhà nước rằng nên quản lý quốc gia như thế nào, nói với người ta rằng nên giáo dục như thế nào, nên có văn hóa như thế nào, vân vân. Tại vì họ không thể nhìn thấy bản chất, cho nên họ cũng không biết tại sao cái này là đúng, cái kia là sai. Họ chỉ biết rằng tại vì đại đa số người làm theo cái này, cho nên cái này là đúng, đại đa số người không làm theo cái kia, cho nên cái kia là sai. Họ cũng không biết trong một số trường hợp
cái kia có thể là đúng, nhưng trong một số trường hợp khác cái này có thể là sai. Nói chung là họ có thể cung cấp các loại sản phẩm vật lý cho người ta và các loại thông tin cho người ta, nhưng không nên làm những công việc sẽ trực tiếp quyết định chính sách của quốc gia và tương lai của văn hóa. Tiếp theo là nghề trung lưu. Họ có thể nhìn thấy bản chất nhưng không biết có thể tận dụng bản chất như thế nào. Cho nên mặc dù họ có tư cách làm những công việc sẽ trực tiếp quyết định chính sách và tương lai của quốc gia, nhưng họ phải hợp tác với nghề đỉnh cao mới được. Nghề đỉnh cao là những người có biết có thể tận dụng bản chất như thế nào. Trong triết học của Plato, nghề trung lưu hình như là nghề binh lính, nghề đỉnh cao hình như là tướng quân chỉ huy. Nghề đỉnh cao phụ trách quyết định sẽ làm cái gì, thiết kế các loại quy tắc, và nghề trung lưu phụ trách bảo vệ những quyết định và quy tắc. Khi nghề trung lưu bảo vệ những quyết định và quy tắc, ví dụ cảnh sát bảo vệ pháp luật, giáo viên bảo vệ nội dung giáo dục trên lớp học, họ có thấu hiểu tại sao những pháp luật và nội dung giáo dục là đúng, tại sao người ta nên tuân theo những pháp luật và học tập những nội dung. Họ chỉ là không có năng lực sáng tạo pháp luật và thiết kế nội dung giáo dục. Nói chung, cả nghề trung lưu và nghề đỉnh cao đều thích hợp với những công việc là nhân viên nhà nước liên quan đến giáo dục và văn hóa. Sự khác biệt chỉ là nghề trung lưu không thích hợp làm nhà chính trị, đó là công việc cho nghề đỉnh cao. Tại vì nhà chính trị có quyền lực trực tiếp quyết định chính sách của quốc gia, hay là nghề đứng đầu trong các lĩnh vực, tại vì họ không có năng lực tận dụng bản chất để tạo điều kiện cho sự phát triển lĩnh vực mà họ đang ở. Mình có thể khẳng định rằng hầu hết tất cả hội viên của kênh mình đều có trí tuệ của nghề trung lưu trở lên, chắc chắn không chỉ là nghề bình thường. Tại vì nội dung của kênh mình thường có đưa ra những ý kiến là không phù hợp với ý kiến chủ lưu của xã hội, nhưng vẫn có một số người luôn ủng hộ mình, xài tiền gia nhập hội viên. Điều đó có thể chứng minh rằng họ sẽ không hoàn toàn đi theo ý kiến chủ lưu xã hội một cách mù quáng. Cũng có một điều là tại vì giọng nói tiếng Việt của mình rất tệ, nhưng họ vẫn không ngại chỉ quan tâm đến nội dung, giống với trường hợp là không bị ngăn cản bởi hiện tượng, tức là giọng nói của mình, mà có thể trực tiếp nhìn vào bản chất, tức là nội dung của video mình. Họ có thể phân biệt cái gì chỉ là hiện tượng, cái gì mới là bản chất. Họ sẽ không bị lừa đảo bởi những hiện tượng. Mình có thể trực tiếp khẳng định hầu hết tất cả hội viên của kênh mình đều là nghề tinh hoa của Việt Nam. Đối với đại đa số nghề, năng lực nhìn thấy bản chất là năng lực bẩm sinh, chỉ là trong quá trình trưởng thành, tại vì tiếp xúc quá nhiều thông tin hay thiếu huấn luyện tư duy, cho nên không thể phát triển ra năng lực này. Cũng có một số nghề sinh ra thì có năng lực này rất cao rồi, dù luôn luôn tiếp xúc nhiều thông tin lừa đảo nhưng vẫn ít khi bị ảnh hưởng trong quá trình trưởng thành của họ. Giai đoạn tuổi nổi loạn của họ chắc chắn có phản ứng rất mạnh mẽ, tại vì họ nhìn thấy hiện tượng xã hội không phù hợp với bản chất công lý rất nhiều. Bản chất công lý mà họ nhìn thấy là bao nhiêu thì phản ứng nổi loạn của họ cũng sẽ mạnh mẽ bấy nhiêu. Và phải đến khi họ trưởng thành, trở thành những người bảo vệ những quy tắc mà duy trì sự tồn tại của xã hội, họ sẽ có thể giải tỏa sự bất mãn của họ vào những nỗ lực phát triển xã hội. Trong triết học của Plato, một quốc gia sức khỏe thì ý là nghề bình thường, nghề trung lưu và nghề đỉnh cao đều đang trong vị trí mà phù hợp với trí tuệ của mình riêng. Nói đến đây, có lẽ sẽ có người hỏi rằng, nếu đa số nghề đều là nghề bình thường, không thể nhìn thấy bản chất, thế họ cũng sẽ không biết cái nào là đúng hay sai. Thế làm thế nào để họ ủng hộ những nghề trung lưu và nghề đỉnh cao, bảo vệ và thiết kế quy tắc cho họ? Đó chính là nội dung tinh vị của triết học Plato. Theo Plato, nghề đỉnh cao phải sáng tạo thần thoại để cám dỗ họ, lừa đảo họ, thuyết phục họ, làm họ tiếp nhận một bộ quy tắc xã hội. Tại vì dù sao, nghề bình thường không thể nhìn thấy bản chất, cho nên nếu trực tiếp báo cho họ rằng bạn nên tiếp nhận quy tắc này, tại vì quy tắc này có cái gì là đúng, cái gì là phù hợp với luân lý, vân vân, không thể làm được, tại vì nghề bình thường không thể nghe hiểu. Họ chỉ có thể nhìn thấy lợi ích ngắn hạn trước mắt của họ. Cho nên nghề đỉnh cao chỉ có thể tận dụng các bản chất của thế giới, bao gồm tâm lý nhân loại, thời cơ, quy luật lịch sử vân vân, để sáng tạo một thần thoại, và ở đằng sau của thần thoại có kèm theo một bộ quy tắc để người ta tuân theo. Điều quan trọng không phải là thần thoại đó có thật hay không, điều quan trọng là sau khi người ta tin vào thần thoại đó, họ sẽ tạo nên một trật tự xã hội như thế nào. Một thần thoại rất vớ vẩn nhưng sẽ tạo nên một xã hội tốt thì cũng là một thần thoại tốt. Một thần thoại rất chân thật nhưng không thể tạo nên một xã hội ổn định thì cũng là một thần thoại rất tệ. Đối với người bình thường, họ chỉ sẽ tin vào thần thoại đó,
nhưng họ không biết đó chỉ là thần thoại thôi, hay là không bao giờ suy nghĩ thần thoại đó có phần nào chỉ là hư cấu, có phần nào là phù hợp với sự thật. Họ chỉ cần tiếp nhận quy tắc ở đằng sau thần thoại đó thì được rồi. Tình hình tệ hơn là người bình thường không có niềm tin vào thần thoại nào, cho nên không thể cùng nhau tiếp nhận một bộ quy tắc thống nhất, cho nên không thể đoàn kết và xây dựng một trật tự xã hội ổn định. Đối với người trung lưu, họ biết đó chỉ là thần thoại thôi, không thể hoàn toàn phù hợp với sự thật, nhưng họ cũng biết rằng sau khi người ta tiếp nhận thần thoại đó rồi thì sẽ mang lại lợi ích gì và hậu quả gì. Vì muốn hưởng thụ những lợi ích cho nên họ sẽ bảo vệ thần thoại đó. Vì hiểu biết những hậu quả của thần thoại đó cho nên họ cũng sẽ không phàn nàn về những hậu quả. Tình hình tệ hơn là người trung lưu quá ít hay là họ không có ở vị trí phù hợp, tức là không thể phát huy tài năng mình trong lĩnh vực chính trị và giáo dục, cho nên họ không đủ điều kiện để bảo vệ thần thoại của xã hội mà họ đang ở. Đối với người đỉnh cao, họ không chỉ có biết đó chỉ là thần thoại thôi, cũng biết phải làm thế nào để chỉnh sửa thần thoại, hay là dần dần thay thế bằng thần thoại khác, tận dụng thần thoại để hướng dẫn người dân phát triển xã hội. Tình hình tệ hơn là người đỉnh cao không thể thuyết phục được đại đa số người bình thường để tin vào thần thoại mà do họ sáng tạo ra. Họ có thể nhìn thấy lợi ích và hậu quả lâu dài của các chính sách và các sự kiện, và họ cũng biết phải tuân theo quy tắc gì, làm theo biện pháp nào mới có thể hưởng thụ những lợi ích, nhưng họ không đủ điều kiện để thuyết phục những người bình thường tiếp nhận những quy tắc và biện pháp. Theo mình, tất cả ý thức hệ chính trị đều là thần thoại. Một ý thức hệ dù có tinh vi như thế nào, nếu không thể tạo nên một trật tự xã hội thì cũng là vô dụng. Một ý thức hệ dù vớ vẩn như thế nào, nếu có thể tạo nên một trật tự xã hội ổn định thì cũng là có dụng. Và đó là một bài học đã được Plato đưa ra vào 2.000 năm trước rồi. Quay trở về vấn đề Trung Quốc, bây giờ Trung Quốc vừa tận dụng các nhận thức lịch sử của cuộc đấu tranh giai cấp, vừa tận dụng các nhận thức lịch sử của cuộc phục hưng Trung Hoa dân tộc. Vấn đề không phải là bên nào là đúng hơn, tại vì hai bên đều là thần thoại. Vấn đề là mỗi thần thoại đều có mục đích mình riêng, đều có biện pháp duy trì trật tự xã hội mình riêng. Người đỉnh cao của Trung Quốc phải hiểu biết mục đích cuối cùng của mình, hiệu quả biện pháp của mình. Như vậy mới có thể khung khéo thao tác thần thoại để hướng dẫn người dân. Và bây giờ nhìn lại, hình như người đỉnh cao của Trung Quốc có chủ chứng là lúng túng với thần thoại và thực tế, hay là người thống trị của Trung Quốc không có trí tuệ của người đỉnh cao. Chủ chứng là hình như họ thực sự tin rằng văn minh Trung Hoa vẫn còn tồn tại, vẫn có nhiều sức sống, cho nên họ không hiểu tại sao người Đài Loan không muốn thống nhất với họ. Tại vì họ nghĩ rằng cả Đài Loan và Trung Quốc đều thuộc về văn minh Nho giáo, tức là đều là Trung Hoa dân tộc. Sự thật là Nho giáo đã bị biến mất rồi. Khái niệm của Trung Hoa dân tộc là một thần thoại được phát minh ra vào 100 năm trước và được Quốc dân Đảng tận dụng để duy trì sự thống nhất của Trung Quốc vào 90 năm trước. Và lịch sử đã chứng minh rồi, thần thoại này vô dụng. Nếu có hiệu quả thì Quốc dân Đảng sẽ không thất bại. Và sau năm 2002, Đảng Cộng sản Trung Quốc tiếp nhận khái niệm Trung Hoa dân tộc là vì muốn cám dỗ người Hoa hải ngoại để quay trở về Trung Quốc đầu tư và chế tạo một chủ nghĩa dân tộc để giảm bớt cảm xúc bất mãn của những người là cảm thấy không bình đẳng sau khi cải cách kinh tế. Mục đích vốn có của nó là vậy. Nhưng bây giờ hình như người đỉnh cao Trung Quốc có lúng túng thần thoại và thực tế, cho nên chuẩn bị đi đến Đài Loan, bắt buộc mình phải thu hồi Đài Loan vì danh tiếng Trung Hoa dân tộc. Theo mình, họ nên tuân theo thần thoại vốn có của mình, tức là cuộc đấu tranh giai cấp, nỗ lực cải thiện chế độ phục lệ của mình mới đúng hơn.